Ok, trong phần này thì mình sẽ giới thiệu qua cho các bạn về Google Stick và mình sẽ generate một cái form website à, lấy cảm hứng từ Uniqlo, một trang web bán quần áo. Thì phần đầu tiên các bạn có thể nhìn thấy phần phần sidebar này. Đây chính là show cho các dự án của các bạn. Thì đây là cái dự án mình tạo trước đó. Còn đây là những cái example mà Google Stick đang suggest lại cho các bạn. Ở phần ở giữa này thì đây chính là cái prompt của mình. Đây chính là dòng nhập prompt của mình và Google Stick đang suggest cho mình. Tiếp đó là đây mình có thể nhúng được những cái file này hoặc cái trang website URL vào. Thì cái phần này khá hay, bạn có thể nhúng cái website mà bạn mong muốn Google Stick có thể thiết kế ra được. Tiếp theo là app hoặc web. Thì ở đây thì các bạn có thể chọn thiết kế ra app hoặc ra web. Thì trong phần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn về phần web. Tiếp đó là đến phần U Design System này. Thì cái phần phần này thì đây chính là cái phần chọn màu layout cho trang web của mình. Thì nếu mà các bạn không chọn phần này thì tự động Google Stick sẽ lấy lấy dựa vào những cái prompt của bạn để xây dựng cái màu cho website. Tiếp đó là model thì ở đây sẽ có 4 cái model. Thì thường thường nếu mà web thì mình sẽ chọn cái Thinking Pro này. Còn Flash thì cũng được, nhưng mà Flash thì sẽ nó sẽ design nhanh hơn. Còn Pro thì design chậm, nhưng mà cái quality của nó và cái reasoning của nó sẽ ok hơn. Ở đây mình sẽ chọn là Pro. Tiếp theo thì ở đây là ngoài ngoài cái việc mà các bạn chat như này thì các bạn có thể dùng cái mode này ở đây thì mình sẽ nói nói cho Google Stick để Google Stick có thể đọc và thiết kế web cho các bạn. Nhưng mà ở phần này thì mình sẽ không dùng cái mode này. Ở phần này thì mình sẽ sử dụng cái chat thôi. Ok, đây chính là những cái suggest mà Google Stick suggest cho bạn. Ok, tiếp theo thì mình sẽ sử dụng prompt để generate được ra một cái website của mình. Thì đây chính là prompt của mình. Thì để Google Stick thiết kế chính xác hơn thì mình sẽ sử dụng suggest cho Google Stick cái link của Uniqlo. Đây chính là trang web của Uniqlo. Thì mình sẽ lấy cái link này, mình vào import vào website. Thì mình sẽ paste cái website của Uniqlo ở đây nhé. Ok, mình sẽ chọn web này. Ở cái design system này thì mình sẽ lấy cái Alexandria này. Ok, mình chọn Adobe Pro và generate. Ok, ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy Google Gemini đang thực thi cái prompt của mình. Ở đây thì Google Gemini đang show cho mình cái mẫu design system mà mình đã chọn. Nó sẽ có những cái mã màu như này. Thì ở đây có rất nhiều màu thì các bạn có thể tùy vào các bạn dùng. Ở đây thì Google Stick muốn mình tạo mới thì cái design system hay là mình muốn rút lại cái lựa chọn tại. Thì ở đây mình sẽ keep lại. Ok. Ở đây thì Google Gemini đang xử lý và đang generate cái form cho mình. Thì ở những cái cụm bên này cũng khá là căn bản thôi. Cái này là max thì bạn có thể chọn nhiều cái design cho mình. Cái hình pan này là mình để mình kéo kéo qua lại những cái thiết kế. Thì ở đây là Google Gemini đang generate cái screen ra cho mình. Ở đây mình cũng có thể là upload file to Canvas này. Ở đây là cái design system của mình thì mình có thể thêm, sửa hoặc xóa.
thì trong đoạn này mình sẽ đợi AI gen ra form cho mình. Ok, thì đây chính là cái website mà Google Stick đã gen ra cho mình. Thì ở đây Google Stick gen ra có 3 phần. Đầu tiên là homepage, product detail này và product listing. Ờ, ở đây thì bạn có thể tích vào từng cái component để có thể chỉnh sửa. Ở đây thì trên này khi mà mình kích vào thì có những cái menu trên này, tên là generate này, modify này, preview. Thì mình ở phần preview này mình có thể bấm vào phần new tab. Mình sẽ view, thì ở đây mình sẽ ra được cái website hoàn chỉnh. Ở đây thì mình có thể view được cái website này của mình. Ok. Ở đây thì bạn có thể chỉnh sửa được. Ví dụ ở đây mình sẽ chỉnh sửa cái background này đi, thì mình sẽ bấm cái homepage này, thì ở dưới prompt này sẽ hiện ra homepage này. Edit. Ok, đây chính là phần prompt để thay đổi cái phần homepage này ở đây. Thì ở đây mình sẽ thay cái background này, nó sẽ không phải là hình nền này nữa mà nó sẽ là một cái hình nền khác. Thì mình sẽ điền prompt vào đây và mình sẽ chạy. Thì ở đây Google Stick đang xử lý cái model của mình. Một điều khá hay là ok. Thì hiện tại thì Google Stick đã xử lý cái prompt đấy của mình. Và một điều khá hay của Google Stick là khi mà bạn update hoặc sửa đổi á, thì Google Stick sẽ tự động gen ra cho các bạn một cái form mới để các bạn có thể compare được với cái cũ. Rồi các bạn có thể lựa chọn. Thì ở đây khi mà chỉnh sửa xong thì mình sẽ giữ lại form cũ. Thì muốn giữ lại form thì các bạn có thể delete cái form mới đi, bấm vào đây và delete. Ok. Ok, thì ở đây thì mình sẽ giới thiệu thêm cho bạn một tính năng export. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy tính năng export này, khi mà các bạn chọn vào một cái layout thì có một tính năng export tới đây, thì sẽ export được ra rất nhiều loại như là Figma này, Zip này, MCP. Thì ở đây mình sẽ giới thiệu cho bạn là sẽ export ra AI Studio. Thì lưu ý thì khi mà các bạn export thì các bạn sẽ phải, khi mà các bạn chọn cái component nào thì nó sẽ export ra đúng với component đó. Thì ở đây các bạn sẽ phải chọn hết cho mình. Thì đây bạn dùng, các bạn kéo chọn hết, bấm export AI Studio. Use AI Studio thì ở đây nó sẽ redirect đến trang là build Google AI Studio. Thì ở đây Google AI Studio sẽ thực hiện tạo ra một cái website hoàn chỉnh dựa trên những cái file image và cái HTML Markdown này cho mình. Ở đây mình sẽ select website và mình build. Ok, thì ở đây thì Google AI Studio đang thực hiện build ra cho mình. Thì ở đây Google AI Studio sẽ build ra cho mình cái code về HTML, code tĩnh đơn giản. Thì mình sẽ chờ để Google AI Studio build. Ok, thì đây sau khi build xong thì đây là cái trang web của mình. Thì ở đây Google AI Studio đã build ra cho mình một cái website hoàn chỉnh rồi.
mình có thể link được các page ở bên Google Stick tại trang web này. Thì đây mình sẽ xem full. Mình kích vào thì nó sẽ ra trang Product Detail. Đây là trang Product Detail này. Bấm ra ngoài homepage. Ok. Thì đây là phần preview, còn phần tab bên này là phần code. Phần code đây thì Google AI Studio đưa ra cho mình một cái phần code cũng khá là simple thôi, để ghép nối cơ bản được những cái page bên kia. Ok, ở phần tiếp theo thì mình sẽ ờ, thực hiện config cái MCP của Google Stick vào với Anti-Gravity, và mình sẽ dùng Anti-Gravity để generate code để hoàn thiện cái website. Ok, trong phần này thì mình sẽ giúp các bạn kết nối Google Stick với Anti-Gravity thông qua MCP Server. Thì ở đây đầu tiên mình sẽ vào phần Docs của Google Stick. Các bạn chọn đến cho mình phần MCP ở phần Setup and Authentication. Ở đây thì các bạn tìm cho mình phần mẫu View Raw Config của Anti-Gravity. Ở đây cũng có thể có nhiều tool khác, ví dụ là Cursor hoặc là VS Code, thì ở đây mình chọn Anti-Gravity. Sau đó mình sẽ vào Anti-Gravity. Ở đây mình sẽ chọn Optional MCP Server. Mình chọn Manage MCP Server. Và mình sẽ chọn phần View Raw Config. Ở đây thì mình sẽ tuyệt cái đoạn file config vào. Ở đây mình có phần stick server, có server URL rồi header. Thì ở đây mình đang thiếu phần key, thì mình sẽ quay lại phần Google Stick. Mình sẽ lấy cái phần key đó ở phần go to do stick setting page. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy là phần tạo API key đây, phần create key đây. Mình bấm vào create key. Thì ở đây Google Stick sẽ generate cho mình key. Ở đây là key người tạo. Cái key này thì các bạn không để lộ ra nhé. Nếu mà để lộ ra thì sẽ rất là nguy hiểm. Mình chọn lại vào phần này, mình paste cái key vào, mình xếp lại. Sau đó mình ra lại phần manage MCP và mình đợi refresh lại. Ok, đã ok. Thì ở đây mình đã kết nối thành công với Google Stick rồi. Thì ở đây khi đã kết nối thành công rồi thì mình sẽ chạy, ví dụ như là stick list project. Ok, ở đây thì Google Anti-Gravity đã list ra cho mình được tất cả các project hiện tại của mình. Đây chính là cái project mà mình tạo lúc nãy. Ok, còn rất nhiều các option khác thì các bạn có thể test thêm. Thì hiện tại bây giờ mình đã kết nối thành công rồi. Thì bước tiếp theo mình sẽ generate code từ Anti-Gravity thông qua MCP server, và cái design sẽ lấy từ Google Stick, và mình sẽ generate code of Anti-Gravity thông qua cái project này. Ok, sau khi mình đã setup kết nối Google Stick với Anti-Gravity thì đây chính là các list project của mình. Thì bây giờ mình sẽ generate code cho project này. Model Minimalist Convert thì nó chính là cái project này của mình. Thì phần này mình sẽ có một cái prompt. Mình sẽ có cái prompt theo cái ID
ID này. Mình sẽ thay thế bằng cái ID của project nhé. Sau đó mình muốn Google Antivirus sẽ tạo cái design này, tạo layout này, sau đó convert cái design đấy thành một cái web application. Ở đây thì mình sẽ chọn Google Gemini Pro nhé. Mình sẽ không dùng Plus, mình sẽ dùng Pro. Ok, mình bắt đầu, mình sẽ chạy. Thì ở đây Google Antivirus thì dựa vào cái prompt này của mình thì đang phân tích. Thì đầu tiên thì Google Anti-Gravity sẽ connect, dùng MCP connect đến Google Stick và sẽ lấy các cái design ở trên Google Stick, rồi sau đó khi mà lấy được design về rồi, Google Anti-Gravity sẽ phân tích cái design đó và sẽ convert ra code. Việc này thì sẽ mất một khoảng thời gian, thì mình sẽ chờ đây. Đây chính là khi mà Google Antivirus đã connect được đến LCP Google Stick và sẽ dùng cái lệnh get project này để leak các project ra, rồi sẽ show detail các project ra theo dạng JSON. Ok, sau một khoảng thời gian thì Google Anti-Gravity đã hoàn thành xong cho mình được cái implementation plan này. Thì trong cái implementation plan này thì các bạn có nhìn thấy thì Google mình đã sử dụng gen ra HTML, CSS, JS thôi. Thì đây là cái khá là simple. Google Antivirus tạo ra file homepage, product listing này, product detail này. Ờ, Đây là cách mà view này, npm run view. Thì ở đây Antivirus đã hướng dẫn mình cách mà running cái project này. Thì mình sẽ cd vào cái folder rồi chạy bằng Python và mở trình duyệt lên và chạy. Thì ở đây Google Anti-Gravity đã tạo ra các file này. Thì cái project này thì Google Antivirus gen ra là file HTML, CSS thôi, cũng khá là simple. Nó bao gồm file token CSS này, style CSS này, data.js và index.html. Thì bây giờ mình sẽ run thử project lên và xem nó có đúng như trên Google Stick không nha. Okay. Mình sẽ copy lệnh này. Đây là đã run được thành công cái port 8050 rồi. Mình sẽ vào cái port 8050 trên trình duyệt. Đây chính là file mà ở localhost của mình. New arrival. Đây là file landing page này. View all. View all ở đây sẽ vào product list. Khi mà mình bấm chọn đây thì sẽ vào product detail, add to home, shop, about. So với cái design này thì mình đánh giá là nó sẽ vào khoảng 80% về mặt layout và color thì đã bốn khoảng 80% rồi. Nhưng mà nếu mà để mà nó giống hệt thì hiện tại mình chưa thấy giống hệt. Những cái ảnh là vẫn đang thiếu. Nhưng mà về phần bố cục thì layout thì đã được 80% rồi.
Ok. Ok, trong phần tiếp theo thì mình sẽ add on thêm những cái skill của Google Stick vào Google Anti-Gravity để nhằm mục đích là để enhance hơn được cái prompts và cái phần UI UX sẽ được cải thiện hơn về phần màu sắc layout để làm sao đảm bảo là cái trang web của mình sẽ ok nhất. Và mình cũng sẽ sau khi tạo trang web xong thì mình cũng sẽ áp dụng cái sprite test sprite để smoke test cũng như unit test cái trang web của mình. Ok, hẹn gặp lại các bạn nha.